Tập 14. Tư duy phản biện, đánh giá giải giáp, giới hạn và sự đánh đổi. Bài phân tích hôm nay đi thẳng vào việc đánh giá các analytical functions dụng trong critical thinking, sử dụng các cấu trúc học thuật từ 131 đến 145. Section 1. Conditional feasibility. Tính khả thi có điều kiện. Cấu trúc 131. This policy would be more effective if. Cấu trúc này objectively defines the condition required để một giải pháp thực sự thành công. Ứng dụng cấu trúc này giúp chúng ta tránh các absolute claims trong academic writing. Hãy xem các English examples. Source. This policy would be more effective if it were combined with practical teacher training and technical support. Example A. This policy would be more effective if governments implemented strict monitoring systems. Example B. This policy would be more effective if local communities were involved in the planning phase. Điểm cốt lõi về ngữ pháp ở đây là subjunctive mood. Quá khứ giả định luôn được sử dụng ngay sau từ if. Chuyển sang cấu trúc 141. There is little value in unless. Từ unless ở đây thiết lập một strict prerequisite. Không có điều kiện tuyển quyết này, toàn bộ hành động hoặc chính sách phía trước sẽ hoàn toàn vô giá trị. Quan sát các exact English phàm sau để thấy rõ syntax. Source. There is little value in giving every student a tablet unless teachers know how to use the devices purposely. Example A. There is little value in building more sports facilities unless the public is encouraged to use them. Example B. There is little value in raising taxes unless the revenue is allocated to essential public services. Section 2. Evaluating remaining risks. Đánh giá các rủi ro còn tồn động. Định nghĩa cấu trúc 132, even if there is still a risk that. Cấu trúc này concessions a point, tức là nhượng bộ một khía cạnh tích cực trước khi lập tức đưa ra một critical vulnerability. Cơ chế này trực tiếp highlights residual threats. Chúng ta sẽ dùng các English examples này như những factual sentence templates. Source. Even if electric cars become more affordable, there is still a risk that charging infrastructures could remain inadequate. Example A. Even if urban planning improves, there is still a risk that housing prices will remain unaffordable. Example B. Even if automation increases productivity, there is still a risk that low-skilled workers will face unemployment. Tiếp tục với cấu trúc 134. This may solve, but fail to address. Cấu trúc này specifically targets các partial solutions. Nó vạch rõ ranh giới giữa việc xử lý hiện tượng bề mặt và việc giải quyết triệt để nguyên nhân sâu xa. Các English examples sau minh họa rõ the contrast giữa short-term fixes và underlying issues. Source. This may solve traffic delays but fail to address the underlying problem of urban air pollution. Example A. This may solve immediate food shortages but fail to address long-term agricultural sustainability. Example B. This may solve the symptom but fail to address the root cause of the economic disparity. Section 3. Avoiding one-sided arguments. Tránh lập luận một chiều. Hãy so sánh hai cách lập luận. Item 1 là một weak claim. Social media causes declining adolescent well-being. Đây là một generic absolute claim. Trong khi đó, Item 2 áp dụng structure 138. It will be too simple to claim that social media is the sole cause of declining adolescent well-being. Đây là một nuanced structure, an toàn và chắc chẽ hơn rất nhiều. Tiếp đến, structure 135. A common assumption is that, yet. Các exact phrases này dùng để dismantle một widespread assumption. Source. A common assumption is that higher salaries always improve motivation, yet autonomy and working conditions also matter. Example A. A common assumption is that stricter punishments deter crime, yet rehabilitation programs often yield better long-term results. Đến với structure 143. This should be seen as rather than. Cấu trúc này rất sắc bén. Nó forces a redefinition của các topic parameters. Nó thay đổi hoàn toàn góc nhìn về vấn đề đang được thảo luận. Đây là các direct templates cho việc redefining an argument. Source. This should be seen as a public health issue rather than merely a matter of personal lifestyle. Example A. This should be seen as a global responsibility rather than a local environmental problem. Section 4. Assessing trade-offs. Đánh giá sự đánh đổi. The benefits of are likely to outweigh the drawbacks if. Phân tích breakdown như sau. Topic. Remote work. Condition clause. Employers actively protect communication and team cohesion. Result. Benefits outweigh drawbacks. Main đề điều kiện dictates the final assessment của sự đảm đổi. Hai cấu trúc 144 và 145 là methods tối ưu để finalizing a comparative evaluation một cách objectively.
144. Source: The case for early prevention is stronger than the case for punishment only after offenses occur. 145. Source: A fair assessment would recognize both the convenience of online shopping and its potential impact on local retailers. Section 5. Multi-part solutions. Giải pháp đa phần. Cấu trúc 139. A more realistic solution would involve. Academic solutions luôn yêu cầu multiple concurrent steps. Hãy xem các English items cho lĩnh vực giáo dục. Bước 1. Sustained teacher training. Bước 2. Updated materials. Bước 3. Reliable infrastructure. Thêm một additional English example để reinforce multi-part structure format. Đối với giải pháp môi trường. 1. Stricter emissions regulations. 2. Subsidies for green tech. 3. Public awareness campaigns. Một giải pháp hoàn chỉnh phải bao quát nhiều mặt. Để khép lại bài phân tích, a fair assessment requires evaluating conditions, identifying risks, and calculating trade-offs accurately. Trọng tâm của tư duy phản biện là khả năng nhìn nhận qua conditional logic. Liệu một chính sách có thể đứng vững nếu các strict prerequisites không được đáp ứng? Lập luận xuất sắc luôn là lập luận thấu đáo nhất. Để tối ưu hóa quá trình chuẩn bị học thuật, hãy bám sát kim chỉ nam The IELTS Focus. Hẹn gặp lại!